Khi trời im lặng, cuộc đời lên tiếng. Có những khoảnh khắc trong đời, bạn không nghe thấy tiếng trả lời từ bất cứ đâu, không từ lời khuyên, không từ người thân, cũng chẳng từ chính mình. Bạn đứng giữa một ngã ba, lặng lẽ, mơ hồ, nơi mọi thứ xung quanh dường như đã ngừng lại, ngoại trừ tiếng thở dài rơi giữa lồng ngực. Bạn tự hỏi, tại sao tôi đã sống tử tế mà vẫn bị tổn thương? Tại sao tôi cố gắng nhiều như vậy mà vẫn không được ghi nhận? Phải chăng trong thế giới này, người sống có tâm lại là người chịu thiệt? Nhưng rồi, nếu bạn đủ can đảm để tắt đi tiếng ồn của xã hội, ngừng chạy theo ánh nhìn của người khác và bắt đầu ngồi lại thật yên với chính mình, bạn sẽ nghe thấy một tiếng nói khác rất khẽ, nhưng rất thật. Đó là tiếng của cuộc đời không phải đang im lặng, mà là đang dạy bạn bằng một cách sâu sắc hơn mọi lời nói. Cuộc đời không vận hành bằng lý lẽ, nó vận hành bằng bản lĩnh. Nó không trao phần thưởng cho người biết đợi, mà trao cho người biết đứng dậy đúng lúc, bước tiếp trong cô đơn, và không bỏ cuộc khi mọi thứ dường như quay lưng. Bạn có thể là một người tốt, nhưng để được bước tiếp, bạn cần hơn thế. Bạn cần có bản lĩnh của một con sói, không để tàn nhẫn, mà để tồn tại giữa sự lạnh lùng. Và bạn cũng cần giữ trái tim Phật để không đánh mất chính mình giữa cơn giông của thế sự. Đó không phải lựa chọn dễ, nhưng nếu bạn đọc đến đây, có lẽ bạn đã sẵn sàng. Sẵn sàng để không chỉ sống mà sống như một con người có chiều sâu, có nội lực và có sứ mệnh. Bạn đã bao giờ nghe thấy tiếng gọi âm thầm đó chưa? Nếu có, hãy để lại bình luận, tôi đã nghe tiếng gọi của chính mình. Vì đôi khi, một sự đồng cảm cũng có thể mở ra một hành trình mới. Phần 1: bản lĩnh sói, trái tim Phật, hải cực của một con người lớn. Có một nghịch lý đau đáu trong đời sống mà ít ai dám đối diện. Càng sống thiện lương, bạn càng dễ tổn thương. Càng sống mềm mỏng, bạn càng dễ bị chèn ép. Ở thế gian này, lòng tốt không đủ để bảo vệ bạn khỏi sóng gió. Nó chỉ khiến bạn trở nên dễ bị tổn thương hơn trong một thế giới vận hành bởi cạnh tranh, quyền lực và lợi ích. Nhưng chẳng lẽ vì vậy mà ta phải trở thành kẻ sắc bén, lạnh lùng, vô cảm để tồn tại? Không, câu trả lời không nằm ở một thái cực. Câu trả lời nằm ở sự hội tụ cao nhất giữa bản lĩnh và từ bi. Một cảnh giới mà người ta gọi là sói ngoài, Phật trong. Sói biểu tượng của sự quyết liệt, dứt khoát, khôn ngoan và không thỏa hiệp với điều sai trái. Phật biểu tượng của sự bao dung, từ bi, nhẹ nhàng và lặng lẽ chữa lành. Người mạnh mẽ thật sự không phải là người hét to hay ra đòn trước, mà là người có khả năng giữ sự bình tĩnh khi mọi thứ đang hỗn loạn và chỉ hành động khi điều đó cần thiết để bảo vệ điều đúng. Người trí không đánh để thắng, họ đánh để kết thúc vòng xoáy đau khổ. Người có bản lĩnh sói không phải là người gây chiến, mà là người biết khi nào nên chiến và khi nào nên rút lui để giữ toàn cục. Người có trái tim Phật không phải là kẻ yếu mềm, mà là người đủ mạnh để tha thứ khi lòng mình vẫn còn đau. Bạn đang sống theo hướng nào? Bạn nghiêng về sự khôn khéo hay lòng thiện lành? Hay bạn đang loay hoay giữa hai thái cực, chưa tìm được sự cân bằng? Hãy để lại bình luận bên dưới. Tôi muốn rèn luyện bản lĩnh như sói và giữ trái tim từ bi như Phật. Đó có thể là bước đầu tiên trên hành trình trở thành phiên bản mạnh mẽ và sâu sắc nhất của chính bạn. Phần 2: cuộc sống là một hành trình tú luyện. Có người nói, chỉ cần sống tốt, ông trời sẽ thương. Nhưng thực tế thì sao? Xã hội này không tôn vinh người tốt, nó chỉ ngả mũ trước người có giá trị và sức ảnh hưởng. Vì vậy, sống tử tế thôi chưa đủ, bạn còn phải đủ vững chãi để giữ được sự tử tế đó giữa một thế giới luôn muốn bào mòn nó. Tu hành không có nghĩa là rời bỏ đời sống. Người tu chân chính không phải là người trốn lên núi cao tụng kinh gõ mõ, mà là người sống giữa đời đầy sóng gió, vẫn giữ được tâm trong, trí sáng và hành động đúng lúc. Tu không phải là ngồi yên, mà là đi giữa phố chợ, lòng không nhiễm bụi trần. Người mạnh không phải là người khiến ai cũng phải sợ, mà là người khiến người khác nể vì họ bình tĩnh, điềm đạm và có nội lực âm thầm như nước ngầm sâu. Họ không ồn ào, không cần chứng minh, nhưng khi có mặt, sự hiện diện của họ mang lại cảm giác an toàn và tin cậy. Tu là sửa mỗi hành vi, mỗi lời nói, mỗi suy nghĩ để đến gần hơn với bản thể sáng suốt của chính mình. Cuộc sống này là một võ trường nhưng cũng là một thiền đường, tùy cách bạn nhìn và cách bạn bước đi. Người tu luyện thật sự không cần nói về tu, họ âm thầm rèn luyện trong từng hành động, từng phản ứng, từng lựa chọn mỗi ngày. Bạn đã từng đặt câu hỏi, tôi đang tu điều gì trong đời sống của mình? Nếu bạn cũng đang âm thầm sửa mình giữa những va vấp, hãy để lại bình luận, tôi chọn sống giữa đời mà không đánh mất chính mình.
Đó chính là bước đầu tiên của một hành trình tu luyện bền bỉ và sâu sắc. Phần 3. Tư duy phân tầng. Bạn đang sống ở cấp độ nào? Trong cuộc sống, con người không được phân tầng bởi địa vị hay tài sản như nhiều người lầm tưởng. Sự phân tầng sâu nhất của con người nằm ở tư duy. Bởi người giàu hôm nay có thể nghèo ngày mai, người nổi tiếng hôm nay có thể biến mất trong lãng quên. Chỉ có tư duy và nhận thức là thứ quyết định bạn đang sống cuộc đời của chính mình hay đang sống cuộc đời do người khác định nghĩa hộ. Thế giới này, nếu nhìn từ góc nhìn trí tuệ, có thể chia thành 3 tầng. Tầng dưới sống theo bản năng và nhu cầu. Ăn gì tối nay, đi đâu cuối tuần, giải trí gì cho đỡ chán. Đây là lớp người đông đảo nhất sống theo cảm xúc, chạy theo sự thỏa mãn tức thì. Họ không có kế hoạch, không có mục tiêu dài hạn. Họ làm việc vì lương, tiêu tiền theo quảng cáo, sống như chiếc lá trôi theo dòng. Tầng trung sống để được công nhận. Tôi có được người khác đánh giá cao không? Có ai đang nói xấu sau lưng tôi không? Tầng này khao khát ánh nhìn từ bên ngoài. Họ muốn nổi bật, muốn được yêu thích, muốn ghi điểm trong mắt người khác. Nhưng chính vì vậy, họ dễ mệt mỏi, dễ tổn thương khi bị hiểu lầm. Họ có thể tài giỏi, nhưng vẫn bị dẫn dắt bởi cái tôi và sự phán xét của xã hội. Tầng trên sống theo hệ thống và chiến lược. Tôi đang đầu tư thời gian vào điều gì? Giá trị tôi để lại trong 10 năm tới là gì? Đây là nhóm người có khả năng nhìn xa hơn hiện tại. Họ không chạy theo sự công nhận ngắn hạn, mà sống theo nguyên tắc, mục tiêu và hệ thống riêng. Họ không cần đám đông cổ vũ, chỉ cần thấy mình đang đi đúng hướng. Nhưng sự thật đáng buồn là gì? Người sống ở tầng dưới thì đông, người ở tầng giữa thì ồn ào, nhưng người ở tầng trên thì thường rất im lặng. Họ ít lên tiếng, ít than vãn, vì họ bận thiết kế cuộc đời mình. Xã hội không công bằng. Người tốt nhưng thất bại vẫn bị xem thường. Người xấu nhưng thành công lại được tung hô. Vì thế giới này vận hành bằng lợi ích, không phải bằng đạo lý. Nhưng nếu bạn hiểu được điều đó, bạn sẽ không còn đau khi bị bỏ qua, không còn giận khi không được ghi nhận, bởi bạn biết mình đang sống ở tầng nào và vì điều gì. Người thông minh sống để được nhìn thấy, người khôn ngoan sống để tạo ra giá trị, nhưng người thức tỉnh sống để tạo ra ảnh hưởng vượt khỏi chính mình. Vậy, bạn đang sống ở tầng nào? Bạn sống để được công nhận hay để tự định nghĩa mình? Bạn sống theo phản ứng hay theo chiến lược? Hãy để lại bình luận, tôi chọn sống có chiến lược và giá trị. Đó là khởi đầu cho một hành trình sống tỉnh thức và vươn mình ra khỏi sự tầm thường mà xã hội dễ dàng gán cho bất cứ ai không chịu nghĩ xa. Phần 4. Thiết kế cuộc đời. Không chủ động, bạn sẽ bị thiết kế. Cuộc đời mỗi người giống như một căn nhà. Nếu bạn không chủ động lên bàn vẽ, không lựa gạch, chọn hướng, thiết kế ánh sáng thì người khác sẽ làm điều đó thay bạn. Và khi ấy, đừng trách vì sao bạn không thấy thoải mái trong chính ngôi nhà của cuộc đời mình. Người mạnh là người biết thiết kế chính mình. Họ không chỉ đầu tư vào kiến thức mà còn tự lập trình lại tư duy, thái độ sống, mối quan hệ, cách tiêu tiền, cách phản ứng, thậm chí là cách im lặng. Người yếu là người bị thiết kế bởi xã hội. Họ chạy theo tiêu chuẩn chung, cố gắng sống như người khác mong muốn và đánh đổi bản sắc của mình để được tạm thời chấp nhận. Tôi từng gặp một người đàn ông 60 tuổi. Ông làm kỹ sư suốt gần 40 năm, nổi tiếng là cần cù, không bao giờ phàn nàn. Nhưng trong một buổi chiều tĩnh lặng ở quán cà phê ven sông, ông nhìn xa xăm và nói một câu khiến tôi lặng người. Tôi không biết mình là ai ngoài công việc. Đó không phải là một câu nói buồn, đó là một hồi chuông cảnh tỉnh. Vì trong suốt cuộc đời, ông đã sống như một con ốc vít trong guồng máy xã hội siêng năng, đúng giờ, hữu ích, nhưng không có bản thiết kế riêng cho chính mình. Khi guồng máy dừng lại, ông không biết mình thuộc về đâu. Nếu bạn không điều khiển bánh lái của cuộc đời mình, thì đừng ngạc nhiên khi nó đưa bạn đến một bến bờ mà bạn chưa từng mong muốn. Mỗi ngày trôi qua là một viên gạch. Câu hỏi đặt ra là bạn đang xây gì? Một lâu đài có ý nghĩa hay chỉ là một căn phòng thuê theo ý người khác? Cuộc đời không nên để mặc cho số phận. Nó cần được thiết kế có chủ đích bằng tư duy độc lập, bằng chiến lược dài hạn, bằng sự tỉnh táo trước những lựa chọn nhỏ nhất. Vậy bạn có đang sống một cuộc đời do mình thiết kế? Hay bạn đang sống trong một kịch bản ai đó viết sẵn? Hãy để lại bình luận, tôi chọn thiết kế cuộc đời mình từ hôm nay. Bởi đó không chỉ là một tuyên bố, mà là một bước ngoặt nơi bạn bắt đầu trở thành kiến trúc sư của chính vận mệnh mình. Phần 5. Cơ hội là những bài kiểm tra ngụy trang. Chúng ta thường ước ao những điều tốt đẹp, một tình yêu trọn vẹn, một công việc ý nghĩa,
một cuộc đời an yên. Nhưng rồi, ta thất vọng khi thấy những điều đó không đến, hoặc đến rồi, lại rời đi quá nhanh. Nhưng có bao giờ bạn dừng lại để hỏi, liệu tôi đã thật sự xứng đáng với điều mình mong cầu chưa? Cuộc đời không tặng quà miễn phí. Nó không gửi hạnh phúc trong hộp quà bọc nơ, không đặt thành công trên bàn bạc, cũng không gắn nhãn đây là cơ hội của bạn. Thay vào đó, mọi thứ bạn khao khát đều sẽ được trao đến bạn trong vỏ bọc của một thử thách. Bạn muốn có một tình yêu bền vững, cuộc đời sẽ gửi đến bạn những mối quan hệ làm tổn thương bạn trước, để xem bạn có đủ trưởng thành để yêu một người một cách sâu sắc hay chưa. Bạn muốn thành công, trước tiên, bạn sẽ trải qua thất bại, mất phương hướng, thậm chí bị phản bội để rèn cho bạn sự kiên định. Bạn mong muốn sự bình an, trước đó, cuộc sống sẽ đặt bạn giữa hỗn loạn để bạn học cách tìm bình yên từ bên trong, chứ không phụ thuộc vào hoàn cảnh. Mỗi phần thưởng trong đời đều ẩn mình trong một bài kiểm tra. Nếu bạn né tránh thử thách, bạn cũng đang từ chối cơ hội. Cơ hội không dành cho người cầu nguyện mà không hành động. Nó dành cho người chịu đi qua nỗi đau, đứng dậy sau khi ngã, và vẫn giữ trái tim sáng suốt khi thế giới xung quanh trở nên hỗn loạn. Bạn đang mong điều gì nhất lúc này? Và bạn đã sẵn sàng vượt qua những bài kiểm tra ngụy trang mà cuộc đời gửi đến chưa? Hãy để lại bình luận, tôi sẵn sàng đối diện với thử thách để trở thành người xứng đáng. Vì chỉ khi bạn vượt qua, bạn mới không còn là người mong muốn, mà là người đã được chọn. Phần 6 nhận thức sâu sắc, thấy được cốt lõi, không chỉ lớp vỏ. Có một sai lầm phổ biến mà rất nhiều người mắc phải trên hành trình trưởng thành, đó là tưởng rằng muốn hiểu được đời, phải đi thật xa, gặp thật nhiều người, đọc thật nhiều sách. Nhưng trên thực tế, hiểu đời không đến từ khoảng cách địa lý, mà đến từ chiều sâu nhận thức. Bạn có thể đi khắp năm châu mà vẫn nông cạn nếu bạn chỉ nhìn bằng đôi mắt. Bạn cũng có thể không rời khỏi con hẻm nhỏ, nhưng vẫn thấu hiểu cuộc đời nếu bạn biết nhìn bằng tâm trí tỉnh thức. Một người cư xử tệ với bạn không nhất thiết là một người xấu. Có thể đó là một đứa trẻ từng bị tổn thương chưa lành, đang cố dùng gai góc để che giấu vết nứt bên trong. Một người sống hơn thua, đố kỵ, ích kỷ chưa chắc đã là ác. Có thể họ chỉ chưa từng được ai công nhận giá trị của mình nên phải liên tục khẳng định bản thân bằng cách hạ thấp người khác. Muốn nhìn xa, dùng đôi mắt. Muốn nhìn sâu, dùng trái tim. Muốn nhìn đúng, dùng trí tuệ. Khi bạn bắt đầu thấy được bản chất ẩn sau hiện tượng, bạn không còn sống bằng phản ứng mà bắt đầu sống bằng lựa chọn. Bạn không còn nổi giận vì một lời nói vô duyên, không còn buồn vì một cái nhìn soi mói, không còn tổn thương vì ai đó vô tâm. Thay vào đó, bạn học được cách im lặng quan sát, điềm tĩnh đáp lại và tách mình ra khỏi kịch bản của cảm xúc bản năng. Nhận thức sâu sắc không khiến bạn trở nên lạnh lùng mà khiến bạn sống có chiều sâu hơn. Bạn không sống để đánh giá mà để thấu hiểu. Không sống để kiểm soát người khác mà để làm chủ chính mình. Bạn đã bao giờ thử nhìn lại những mâu thuẫn trong đời mình không để đổ lỗi mà để hiểu? Nếu bạn cũng đang chọn đi con đường của người quan sát sáng suốt, hãy để lại bình luận. Tôi chọn nhìn đời bằng trí tuệ, không bằng phản ứng. Đó là lúc bạn không chỉ đang sống, mà đang thực sự hiểu sống là gì. Phần 7 triết lý vô, càng bỏ bớt, càng đạt nhiều. Khi còn trẻ, ta hay mơ ước có thật nhiều tiền bạc, nhiều danh tiếng, nhiều người công nhận. Nhưng càng trưởng thành, càng đi qua những va đập trong đời sống, ta mới nhận ra, không phải thứ gì thêm vào cũng làm đầy. Có những lúc, bỏ bớt mới là cách để chạm tới tự do. Trong các trường phái triết lý sâu sắc nhất của phương Đông từ Thiền Tông, Đạo gia cho đến Phật học có một điểm chung kỳ lạ, đích đến không phải là có thêm, mà là bớt đi. Vô ngã, không đồng hóa bản thân với danh xưng, chức vị, vai trò xã hội, bởi tất cả chỉ là áo khoác tạm thời của linh hồn trong hành trình ngắn ngủi. Vô vi, không hành động từ cái tôi cá nhân, mà để sự thật tự dẫn đường, làm mà không cưỡng ép, giúp mà không đòi ghi công. Vô dục, không chạy theo những thỏa mãn bên ngoài, mà học cách đủ đầy từ bên trong, biết buông bỏ đúng lúc để giữ lại những điều thực sự có giá trị. Người càng ôm nhiều, càng mệt. Người biết buông đúng thứ mới đủ tay để đón điều đáng quý. Điều nghịch lý là chính những người đạt được vô lại thường là những người sở hữu nhiều nhất không phải vật chất, mà là sự bình an, sáng suốt và tự do nội tâm. Họ không còn cần phải chứng minh mình với thế giới. Họ không còn sợ mất vì họ không bị lệ thuộc vào bất cứ thứ gì để tồn tại. Họ không chạy theo cuộc đời, họ sống hòa với nó mà không bị nó cuốn đi. Vậy bạn đang chạy theo điều gì?
Thứ bạn đang nắm giữ là thật sự cần thiết hay chỉ là thói quen không dám buông? Hãy để lại bình luận. Tôi chọn buông bớt để sống sâu sắc và tự do hơn. Bởi đôi khi, cái làm ta mỏi mệt không phải là những gì cuộc đời bắt ta gánh, mà là những thứ ta chọn mang theo mà chưa từng xem lại. Phần 8 người tu hành thật sự là AI. Trong một xã hội đầy biến động, nơi người ta dễ bị ấn tượng bởi hình thức, bởi lời nói hoa mỹ hay danh xưng đạo mạo, thì việc hiểu đúng về một người tu hành là điều ngày càng trở nên cần thiết. Không phải cứ mặc áo lam là người tu hành. Không phải cứ ngồi thiền là người đã giác ngộ. Tu hành không nằm ở dáng vẻ, mà nằm ở tầng sâu của ý thức và hành động. Người tu thật sự không cần rút khỏi đời sống để thanh tịnh, mà chính là người sống giữa đời mà vẫn giữ được ánh sáng bên trong mình. Họ là người có trí tuệ để phân biệt đúng sai, giả thật, có năng lực để hành động, kiến tạo và chịu trách nhiệm, có lòng từ bi để bao dung, chữa lành và không phán xét. Và trên hết, họ không cần được gọi là người tu, bởi từng hành động của họ đã là tu rồi. Có những người không ở chùa, không có pháp danh, không tụng kinh mỗi ngày, nhưng sự hiện diện của họ khiến người khác thấy nhẹ lòng. Họ không giảng đạo, nhưng sống sao cho người khác muốn sống tử tế hơn. Đôi khi, chỉ một lời khuyên, một cái nhìn thấu hiểu, hay một câu nói đúng lúc của họ cũng đủ kéo ai đó ra khỏi bờ vực. Tu hành không phải là trốn tránh thế gian, mà là đi xuyên qua nó với một trái tim không vần đục. Người tu thật sự sống bằng từng hơi thở tỉnh thức. Họ không cần sân khấu, không cần tràng pháo tay. Họ hành động lặng lẽ, nhưng tác động sâu xa. Bạn không cần lên núi để tìm thầy. Bạn chỉ cần nhìn vào cách bạn sống mỗi ngày và hỏi: hành động hôm nay của mình có mang lại an lạc cho ai đó không? Nếu có, bạn đang tu. Nếu chưa, bạn đang trên đường. Và mọi con đường tu đều bắt đầu từ chính những điều giản dị nhất. Hãy để lại bình luận: tôi chọn sống tỉnh thức và mang lại bình an cho những người xung quanh. Vì có thể bạn không cần được gọi là người tu, nhưng bạn có thể là người giúp người khác bắt đầu hành trình chữa lành của họ. Bạn chọn sống như sói, như Phật hay như một bản sao? Mỗi người trong chúng ta đều sẽ phải sống. Câu hỏi là bạn sống như ai? Và bạn sống vì điều gì? Bạn có thể sống theo kỳ vọng của xã hội, ngoan ngoãn, thành công vừa đủ, tử tế có giới hạn. Bạn cũng có thể sống như một bản sao của người khác, nói điều đúng, làm điều an toàn, đi con đường đông người đã chọn. Nhưng đến một lúc nào đó, bạn sẽ nhận ra không ai sống giùm bạn, cũng không ai trả hộ giá cho những lựa chọn sai lầm của bạn. Chỉ có bạn và linh hồn bạn là người duy nhất chịu trách nhiệm cho cuộc đời này. Bạn có thể chọn sống để được yêu thích hoặc chọn sống để lại giá trị. Bạn có thể chọn làm một người dễ thương hoặc chọn làm một người có sức ảnh hưởng. Bạn có thể chọn tránh xung đột hoặc chọn đối diện với sự thật, dù nó khiến người khác không thoải mái. Hãy là một con sói có trái tim Phật. Một con người biết gầm lên khi cần bảo vệ lẽ phải, nhưng cũng biết lặng lẽ nhường nhịn để gìn giữ bình yên. Một con người không thỏa hiệp với cái sai, nhưng không cay nghiệt với người sai. Một con người dám bước vào đời với bản lĩnh kiên cường, nhưng vẫn giữ được sự dịu dàng nguyên vẹn nơi tâm hồn. Thế giới không cần thêm một bản sao dễ thương. Thế giới cần những linh hồn tỉnh thức, dũng cảm và có tình yêu đủ sâu để chữa lành chính nó. Vậy, bạn chọn sống như một bản sao? Hay bạn chọn sống như một con người duy nhất đủ mạnh để hành động, đủ mềm để yêu thương và đủ sâu để không bị cuốn trôi? Hãy để lại bình luận: tôi chọn sống bản lĩnh như sói và từ bi như Phật. Vì đôi khi, chỉ một lựa chọn trong nhận thức cũng đủ thay đổi toàn bộ hành trình còn lại của một đời người. Nếu bạn đã xem tới đây, điều đó không phải ngẫu nhiên. Có thể, đây chính là thời điểm bạn cần một lời nhắc. Không phải từ ai đó bên ngoài, mà là từ chính phần sâu thẳm bên trong bạn, nơi luôn khao khát trưởng thành, thức tỉnh và trở về với bản thể thật sự. Có thể bạn đang đứng trước một ngã rẽ. Có thể bạn đang mất phương hướng. Hoặc có thể bạn chỉ cần một cú chạm đủ sâu để nhìn lại hành trình mình đang đi. Và nếu bạn cảm nhận được điều gì đó trong từng lời nói, từng khung hình, hãy để lại bình luận như một lời cam kết với chính mình: tôi sẽ sống bản lĩnh như sói và từ bi như Phật. Chia sẻ video này đến ai đó bạn yêu quý, người đang mệt mỏi, hoang mang, hay đơn giản là đang cần một người đồng hành trên hành trình đi về phía bên trong. Biết đâu, bạn chính là quý nhân mà họ đang chờ đợi. Và nếu bạn muốn tiếp tục nuôi dưỡng tâm hồn mình bằng những suy tư sâu sắc, góc nhìn thức tỉnh và triết lý sống khác biệt, hãy đăng ký kênh Người Khôn Ngoan.
Bởi với mỗi video mới, bạn sẽ không chỉ được lắng nghe, mà còn được dẫn lối về phía con người mà bạn thực sự muốn trở thành.